thực hiện thử thách bóng nước. Vâng, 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 vâng. Này này, chọn màu may mắn của bạn. Mình trước tiên. Yeah, mình lấy được màu đỏ. Đi thôi. Em có màu xanh lam. Yeah. Đến lượt em. Màu vàng. Yay. Mình có màu xanh lá. Các con đã có mạng sống. Trong thử thách, số mạng sống thay đổi phụ thuộc vào con chơi tốt ra sao. Hả? Ok, okay. Các con sẵn sàng chưa? Dạ, dạ sẵn sàng. Màu xanh lá cây cho Milana. Yay. Màu xanh lam Nikki, nó dành cho con. Yay. Màu đỏ cho Vlad. Cảm ơn mẹ. Màu vàng dành cho Christian, nó dành cho con. Xong. Wow. Tuyệt vời. Áp lực quá lớn. Nhìn bữa trưa của mình nè. Không ngon. Các con cần làm nổ bóng bay càng nhiều càng tốt. Nhưng hãy nhớ rằng phi tiêu rất sắc bén. Bạn sẵn sàng chưa? Yay! Ồ, ý này. Yum yum. Ôi. Một thử thách mới. Dừng, dừng. Nè. Dừng, dừng. Hãy chơi bên ngoài hồ bơi. Yeah, yeah. Yay. Đi thôi. Oh yeah. Đi thôi. Yeah. Tuyệt. Thử thách này đã hoàn tất. Mẹ có một thử thách mới cho các con. Con cần phải làm nổ bóng bay bằng những chiếc ô tô do mình điều khiển. Đi thôi. Đi thôi. Cái gì? Mình đã không làm nổ bóng bay. Sẵn sàng vào chỗ xuất phát. Chào Nikki, tốt đấy. Ô. Bip bip. Cái gì? Có lên. Thử thách này không ai chiến thắng và chúng ta đã sẵn sàng cho thử thách tiếp theo. Còn phải ném trái banh và nhắm vào lỗ. Và đếm điểm. Yeah! Yeah! Bắt đầu thôi. Yeah!
Tuyết. Đi thôi. Wow. Yeah. Giỏi lắm. Thử thách tiếp theo, thử thách bóng đá. 3, 2, 1 đi. Đi nhanh hơn. Oh. Yeah. Vào. Yeah. Oh yeah. Woo. Yeah. Thử thách này đã kết thúc. Thử thách tiếp theo. Mẹ có một thử thách bất ngờ dành cho con. Cheese, Nikki. Cho con và cho con. Ý này. Yeah! Giỏi lắm. Tạm biệt. Chào các bạn, hãy đi đến hồ bơi của chúng tôi. Ha ha, đi thôi. Tuyệt. Chuyện gì vậy? Bạn không thể ở đây mà không có ba mẹ. Ok. Đi thôi. Đừng nhảy xuống hồ bơi. Ok. Chán quá. Yeah. Na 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 na. Con cũng muốn. Chờ con. Đợi con. Đừng chạy, nó trơn trượt, rất nguy hiểm. Ok. Đừng đi tiểu vào hồ bơi. Đi vào phòng vệ sinh. Ok. Chuyện gì vậy? Con của bạn đâu? Mình đã lạc mất Nikki rồi. Bạn không thể để con bạn một mình. Mẹ ơi, chúng ta đi bơi thôi. Nikki. Coi chừng sét đánh, coi chừng sét đánh. Coi chừng sét đánh. Nikki.
không có sấm chớp. À, mẹ có một ý tưởng. Đã đến lúc vui chơi. Sẵn sàng. Ok. Đã đến lúc vui chơi. Lên đi. Xin chào. Này các em nhỏ, chúc may mắn khi bơi lội và đừng quên các quy tắc.